các chuyên gia Mỹ mới đây phát hiện thêm bãi tên lửa thứ ba, nơi Trung Quốc xây dựng hàng trăm hầm chứa tên lửa đạn đạo liên lục địa. Theo giới phân tích, động lực nào khiến Trung Quốc mở rộng kho vũ khí hạt nhân của mình? Liệu đất nước tỷ dân có đang giành ưu thế trong cuộc đua với cường quốc Mỹ? Cảnh báo nào dành cho thế giới khi Trung Quốc giờ đây sở hữu năng lực hạt nhân lớn hơn? Xin mời quý vị theo dõi điểm tin quốc tế để cùng tìm hiểu các vấn đề trên. Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Mở đầu chương trình là điểm nóng và từ khóa đáng chú ý trong ngày. Xin mời quý vị theo dõi. Chỉ trong vòng 2 tháng, các chuyên gia Mỹ liên tiếp phát hiện 2 địa điểm đặt hàng trăm hầm phóng tên lửa đang được xây dựng của Trung Quốc. Một căn cứ tại sa mạc Gobi, gần huyện Ngọc Môn của tỉnh Cam Túc. Căn cứ thứ hai gần thành phố Hami ở phía đông Tân Cương. Chưa dừng lại ở đó, tờ Washington Times hôm 12 tháng 8 đưa tin một căn cứ thứ ba vừa được các chuyên gia phát hiện, cũng nhờ hình ảnh chụp từ vệ tinh, và địa điểm lần này là ở huyện Hangin, Nội Mông. Tờ báo dẫn lời giới chức Mỹ nhấn mạnh 3 bãi tên lửa trên sẽ chứa khoảng 350 đến 400 tên lửa đạn đạo xuyên lục địa tối tân DF-41, nhiều gấp 10 lần hiện có, và giả sử triển khai 10 đầu đạn hạt nhân ở mỗi tên lửa, thì Trung Quốc có thể sở hữu tới 4.000 đầu đạn, chỉ tính riêng trên DF-41. Trong khi đó, Washington Times cho biết Mỹ có khoảng 3.800 đầu đạn hạt nhân, với ít nhất 1.357 đầu đạn đã được triển khai. Đô đốc Jack Richard, chỉ huy Bộ Tư lệnh Chiến lược Mỹ lưu ý rằng dù Mỹ có kho dự trữ đầu đạn hạt nhân lớn hơn Trung Quốc, nhưng 2/3 trong số đó không khả dụng để triển khai vì các ràng buộc của hiệp ước, chẳng hạn như hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START với Nga. Đô đốc Richard nói rằng, chúng ta đang chứng kiến một sự đột phá chiến lược của Trung Quốc. Tôi chỉ có thể dùng từ ngoạn mục để mô tả sự phát triển bùng nổ của các lực lượng hạt nhân và thông thường của Trung Quốc. Hơn thế, theo Financial Times, Trung Quốc dường như đang đảo ngược học thuyết hạt nhân răn đe tối thiểu. Bắc Kinh muốn phản công ngay khi có cảnh báo sắp có vụ tấn công hạt nhân nhằm vào mình, thay vì đợi tên lửa đối phương rơi xuống rồi mới đáp trả. Tuy nhiên, với sự thật là Trung Quốc đang mở rộng kho vũ khí hạt nhân, hy vọng cấm phổ biến loại vũ khí này trên toàn cầu lại trở nên vô cùng mong manh, trong khi cấu trúc kiểm soát vũ khí mà Mỹ và Nga thừa hưởng từ thời chiến tranh lạnh đang bị xói mòn mạnh mẽ. Đáng chú ý hơn, ông Mark Snyder, nhà phân tích của Viện Hành chính Quốc gia Mỹ cho biết, việc phát hiện ra một bãi tên lửa mới cho thấy kho tên lửa đạn đạo xuyên lục địa của Trung Quốc sẽ sớm mạnh hơn lực lượng hạt nhân của Mỹ ở thời kỳ đỉnh cao của chiến tranh lạnh. Ông nhận định rằng, không còn nghi ngờ gì nữa, Trung Quốc đang giành ưu thế trong việc sở hữu vũ khí hạt nhân chiến lược quy mô lớn. Các hầm chứa mới sẽ mang lại cho Trung Quốc khả năng triển khai hàng nghìn đầu đạn hạt nhân chiến lược trên các DF-41. Mặt khác, giới quan sát cho rằng động lực khiến Trung Quốc mở rộng kho vũ khí hạt nhân của mình một phần là do lo ngại hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ, khiến số đầu đạn ít ỏi của họ kém hiệu quả hơn. Ngoài ra, ông Snyder tin rằng động cơ chính cho sự bành trướng sức mạnh hạt nhân chính là nhằm phục vụ cho các hoạt động quân sự trong vài năm tới. Trung Quốc không muốn thất thủ trước một cuộc chiến tranh hạt nhân khổng lồ và muốn chặn đứng sự can thiệp quân sự nếu có từ Hoa Kỳ trong một số vấn đề, chẳng hạn như về Đài Loan. Bên cạnh đó, các bình luận viên của Financial Times đánh giá phương Tây cần tăng cường chuẩn bị đối phó với hành động mạnh tay hơn của quân đội Trung Quốc. Với lợi thế sở hữu năng lực hạt nhân lớn hơn, Bắc Kinh sẽ không e dè thể hiện tuyên bố chủ quyền với đảo Đài Loan, yêu sách lãnh thổ phi pháp ở Biển Đông và nhiều nơi khác nữa. Trước đó, hồi tháng 10 năm 2019, khi đưa tên lửa đạn đạo tối tân DF-41 tham gia lễ duyệt binh kỷ niệm 70 năm Quốc khánh tại Bắc Kinh, Trung Quốc cảnh báo rằng họ không dung thứ cho hành vi tống tiền hạt nhân. Tên lửa DF-41 có thể mang nhiều đầu đạn hạt nhân và được cho là có thể đánh trúng nhiều mục tiêu trên lục địa Mỹ. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng khác ở những bản tin tiếp theo. Thưa quý vị, còn bây giờ, từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày là Britney Spears với những diễn biến mới nhất về vụ kiện giữa nữ ca sĩ người Mỹ và cha cô. Hôm 12 tháng 8 theo giờ Mỹ, ông Jamie Spears, cha của Britney, đã nộp đơn xin rút khỏi vai trò người giám hộ cho con gái sau 13 năm. Theo CNN, ông Jamie nói trong đơn rằng dù không có cơ sở thực tế nào để đình chỉ hoặc loại bỏ ông khỏi vai trò giám hộ của con gái, việc từ chức là vì lợi ích tốt nhất cho Britney. Ông còn nhấn mạnh, mặc dù ông Jamie đang trở thành mục tiêu không ngừng của các cuộc tấn công vô cớ trên Internet, ông tin rằng tiếp tục một cuộc chiến công khai và dai dẳng với con gái là điều vô nghĩa. Matthew Rosengart, luật sư của nữ ca sĩ, gọi quyết định của ông Jamie là một chiến thắng lớn cho Britney và một bước nữa để đạt được công lý. Được biết, ông Jamie được trao quyền bảo hộ đối với Britney từ khi cô bị suy sụp về sức khỏe tinh thần vào năm 2008. Ở tuổi 40, cô bị hạn chế gặp gỡ các con, bị quản lý tài chính, trả lời phỏng vấn. Những năm gần đây, Britney liên tục xin tòa bỏ quyền giám hộ của cha nhưng không thành công.
Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, theo thông báo của Bộ Ngoại giao Nhật Bản, các quan chức cấp cao của Bộ Tứ Kim Cương, gồm nước này với Mỹ, Úc và Ấn Độ, đã có cuộc họp trực tuyến vào ngày 12 tháng 8 vừa rồi. Các nội dung chính được đưa ra bàn thảo là an ninh trên biển, chống tội phạm trên mạng. Ngoài ra, các bên cũng trao đổi tình hình Triều Tiên và Myanmar. Hãng Bloomberg hôm nay đưa tin, cơ quan tình báo trung ương Mỹ CIA đang xem xét các đề xuất về việc thành lập một lực lượng chuyên đối phó Trung Quốc, mang tên Trung tâm Sứ mệnh về Trung Quốc. Các trung tâm sứ mệnh là tổ chức độc lập sử dụng nguồn lực của CIA phù hợp với các ưu tiên của cơ quan này, gồm các đơn vị như phản gián, chống khủng bố, Cận Đông. Mới đây, ông Stephen Urzel, Phó Giám đốc Trung tâm Sáng tạo Chiến lược Toàn cầu có trụ sở tại bang Washington cho biết, phương Tây đã có một thất bại lớn là để Trung Quốc gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Điều này đã tạo cơ hội cho Trung Quốc bành trướng và hung hăng như ngày nay. Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị xem lại bản tin thế giới hôm nay phát sóng lúc 16 giờ trên kênh FBNC. Cũng tại khu vực châu Á, Đại sứ Triều Tiên tại Nga mới đây đã lên tiếng kêu gọi Mỹ rút quân khỏi Hàn Quốc và ngưng các cuộc tập trận chung. Đại sứ Shin Hong-choi khẳng định, để duy trì hòa bình và ổn định trên bán đảo, Mỹ cần rút quân. Ông cũng nói rằng Triều Tiên sẵn sàng đối đầu với Mỹ theo cách lửa đạn đối đầu lửa đạn. Ngoài ra, Đại sứ Shin Hong-choi còn cho biết Bình Nhưỡng muốn tăng cường hợp tác với Moscow để đối phó với Washington. Ông nói tập trận Mỹ-Hàn là hành vi khiêu khích và sự chuẩn bị cho chiến tranh xâm lược miền Bắc. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nhật Toshimitsu Motegi đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Canada Mark Carney. Ngoại trưởng Nhật cho biết nước ông theo dõi sát sao vụ Trung Quốc bắt giam và tuyên án vô lý 2 công dân Canada. Hai ngoại trưởng khẳng định 2 công dân trên cần được trả tự do ngay lập tức. Trong một diễn biến khác, một chiếc tàu ngầm hạt nhân đầy sức mạnh của Hải quân Anh đã cập cảng Busan của Hàn Quốc. Đây là chiếc có nhiệm vụ hộ tống và bảo vệ tàu sân bay Queen Elizabeth. Xin mời quý vị xem lại bản tin trưa của FBNC vào lúc 12 giờ để biết thêm chi tiết. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, Ngoại trưởng Đức Heiko Maas mới đây đã ra tuyên bố rằng Berlin sẽ đình chỉ viện trợ cho Afghanistan nếu Taliban nắm quyền. Ngoại trưởng phát biểu, mỗi năm chúng tôi giải ngân cho chính quyền Kabul 430 triệu euro, nhưng nếu Taliban nắm quyền, chúng tôi sẽ không viện trợ một xu nào cả. Mới đây, Thủ tướng Úc, ông Scott Morrison cho biết, nước ông đang thúc đẩy những cuộc đối thoại chiến lược với Mỹ nhằm tìm cách chống lại các hành vi bất công của Trung Quốc, cũng như yêu cầu Bắc Kinh phải chịu trách nhiệm cho sự không tôn trọng luật pháp quốc tế của mình. Hiện nay, nhiều mặt hàng của Úc vẫn bị Trung Quốc cấm và đánh thuế cao ngất ngưỡng. Tiếp tục chương trình là một số tin nóng khác, thưa quý vị. Theo báo cáo của Bộ Y tế Malaysia, trong 24 giờ qua, họ có 21.668 trường hợp mắc COVID-19 mới. Đồng thời, các chuyên gia y tế khuyến khích những người phụ nữ mang thai nên đi tiêm chủng. Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây kêu gọi Trung Quốc chia sẻ dữ liệu thô về các ca nhiễm COVID-19 ban đầu để chuẩn bị giai đoạn tiếp theo trong quá trình điều tra nguồn gốc đại dịch đang làm hỗn loạn thế giới. Trong khi đó, một nhóm học giả Philippines mới đây đã đưa ra một bản kiến nghị trực tuyến, trong đó kêu gọi cộng đồng quốc tế nghiêm túc xem xét vai trò của phòng thí nghiệm Fort Detrick ở Hoa Kỳ do nghi ngờ có liên quan đến sự lây lan toàn cầu của virus COVID-19. Theo đó, WHO nên mở cuộc điều tra độc lập và nên bắt đầu từ phòng thí nghiệm Fort Detrick. Thưa quý vị, mưa xối xả chưa từng có đang trút xuống nhiều khu vực Nhật Bản, tăng nguy cơ lũ lụt, lở đất và hàng chục nghìn người đã được yêu cầu sơ tán. Cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo có khả năng một thảm họa nghiêm trọng sẽ xảy ra trong những ngày tới. Theo dữ liệu của chính quyền Hồng Kông, hơn 96.000 công dân vùng này đã chạy trốn khỏi đặc khu vào năm 2020 để tránh sự đàn áp liên quan đến luật an ninh quốc gia Bắc Kinh áp đặt vào tháng 6. Đây là số người chạy ra nước ngoài nhiều nhất kể từ khi vùng này được trao trả cho đại lục năm 1997. Thưa quý vị, một vụ nổ súng nghiêm trọng đã xảy ra tại thành phố Plymouth, miền Nam Vương quốc Anh, làm 6 người thiệt mạng, trong đó có cả đối tượng tình nghi là hung thủ. Hiện chưa rõ mối liên hệ giữa thủ phạm và các nạn nhân và công việc điều tra đang được tiến hành. Còn bây giờ, như thường lệ là một số thông tin kinh tế nổi bật, thưa quý vị. Theo thống kê mới nhất, giá cả ở Nhật đã tăng trong tháng 7 với tốc độ nhanh nhất trong 13 năm. Một dấu hiệu cho thấy lạm phát và đồng yên yếu đang đẩy chi phí nhập khẩu nguyên liệu thô cho nhiều loại hàng hóa tăng theo.
Giám đốc điều hành William Li của NIO, một nhà sản xuất xe điện cao cấp của Trung Quốc mới đây cho biết, họ đang đẩy mạnh chiến lược phát triển 3 mẫu xe dưới một thương hiệu mới, tương tự như hiệu xe Audi của Volkswagen hay Lexus của Toyota. Hiện hầu hết mẫu xe của NIO đều có giá từ 46.320 đô la Mỹ trở lên. Trong khi đó, thị trường ô tô Trung Quốc vẫn ảm đạm trong tháng 7 khi doanh số của lĩnh vực này tiếp tục giảm trong tháng thứ 3 liên tiếp. Theo dữ liệu từ Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Trung Quốc, số lượng xe được bán ra đã giảm 11,9% so với cùng kỳ năm ngoái, với chỉ hơn 1.860 triệu xe. Thưa quý vị, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc mới đây cho biết, nước này và Thổ Nhĩ Kỳ đã ký một thỏa thuận hoán đổi tiền tệ trị giá 2 tỷ đô la, cho phép cả hai cung cấp thanh khoản bằng tiền của bên kia cho các đối tác, trong một động thái nhằm tăng cường sự ổn định tài chính của mỗi bên. Tờ báo The Times vừa đưa tin, các bộ trưởng Anh đang lên kế hoạch cắt giảm hàng ngàn nhân viên công vụ trong bối cảnh xã hội Anh đang chịu nhiều tác động từ Brexit cũng như sự bùng phát mới của đại dịch Covid-19. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong 24 giờ qua. Để kết thúc chương trình, xin mời quý vị theo dõi phần giải trí cuối ngày với clip ngắn sau đây. Khi thế giới ảo Decentraland cho phép người dùng có thể tự may và bán quần áo cho avatar để mặc trên trang web, chàng trai 23 tuổi Hiroto Kai đã thức cả đêm để thiết kế các sản phẩm may mặc lấy cảm hứng từ đất nước mặt trời mọc. Hiroto Kai là nghệ sĩ kỹ thuật số, anh tên thật là Noah, và hiện sinh sống tại New Hampshire, Mỹ. Anh kể với hãng tin Reuters rằng anh có thể bán mỗi bộ kimono với giá khoảng 140 đô la và kiếm được tới 15.000 cho đến 20.000 đô la chỉ trong 3 tuần. Con số này tương đương với khoản tiền anh kiếm được trong một năm tại cửa hàng âm nhạc. Vì thế mà Hiroto Kai quyết định trở thành nhà thiết kế toàn thời gian. Theo Reuters, quần áo ảo có thể được mua và bán dưới dạng tài sản tiền điện tử, được gọi là mã thông báo không thể thay thế NFT. Nhiều thương hiệu thời trang sang trọng như Louis Vuitton, Burberry và Gucci cũng nhanh chóng nắm bắt xu hướng này và tung ra các sản phẩm trò chơi, cho phép người dùng có thể thu thập NFT hoặc tạo ra các phụ kiện NFT. Riêng tại Decentraland, doanh số bán thời trang ảo đạt tổng cộng 750.000 đô la Mỹ trong nửa đầu năm 2021, tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2020. Theo trang web theo dõi thị trường NFT, song Paula Celo và Alisa Ombekova, đồng sáng lập công ty khởi nghiệp thời trang kỹ thuật số Ouroboros, chia sẻ rằng xu hướng mới có thể là sự thay thế thân thiện với môi trường cho thời trang nhanh. Paula Celo lập luận rằng khái niệm may mặc ảo có thể hạn chế sự lãng phí của người tiêu dùng khi mua quần áo trực tuyến. Paula Celo cùng trích dẫn nghiên cứu của Barclaycard năm 2018 cho thấy 9% người tiêu dùng ở Anh đã mua quần áo chỉ để chụp ảnh trên mạng xã hội sau đó trả lại. Ngoài ra, đối với những người muốn thử nghiệm các chuẩn mực giới tính trong cách ăn mặc, thời trang kỹ thuật số có thể thoải mái hơn so với nơi công cộng. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây xin được kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo cũng trên các nền tảng của FBNC.